Trước kia là xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh đã bắt đầu tiếp nhận hồ sơ đăng ký mua và thuê mua dự án thuộc khu nhà ở Calix Residence do Tổng công ty 319 Bộ Quốc phòng làm chủ đầu tư. Mặc dù đến 8 giờ 30 phút, chủ đầu tư mới tiếp nhận hồ sơ, nhưng ngay từ 7 giờ, dòng người đã xếp thành hàng dài. Nhóm những người đến sớm nhất cho biết họ đã túc trực tại đây từ 1 đến 2 giờ sáng. Những người có số thứ tự từ 16 đến 20 cũng đã cẩn thận đến từ 4 giờ sáng. Mình chịu khổ một chút, nhưng hy vọng gia đình sẽ có được căn nhà để ổn định cuộc sống. Bây giờ giá nhà cao quá, không mua nhà ở xã hội thì chẳng biết mua ở đâu. Một người dân cất công đến từ sáng sớm chia sẻ, nguyên nhân khiến người đến sớm như vậy là do chủ đầu tư chỉ có thể tiếp nhận và xử lý một lượng hồ sơ nhất định mỗi ngày.